Xin chào các bạn. Trước kia, khi nhắc đến Campuchia, người ta hình dung về Angkor Wat huyền bí, những công trình cổ kính, lịch sử vàng son vang danh thế giới. Nhưng đó đã là chuyện của quá khứ xa xăm. Bây giờ, chỉ cần nghe đến Campuchia, nhiều người lập tức rùng mình như nghe tên của một vùng đất cấm, nơi được ví như địa ngục trần gian. Băng đảng hoạt động như chính quyền ngầm, súng đạn, bắt cóc, mua bán người diễn ra trắng trợn giữa ban ngày. Cảnh chuộc người, nơi lao động bị giam cầm và bóc lột diễn ra hàng ngày dưới con mắt người thường, ai cũng có thể thấy được. Pháp luật gần như chỉ tồn tại trên giấy, còn thực tế, quyền lực nằm trong tay các tổ chức tội phạm. Du khách quốc tế nghe tới Campuchia là lập tức xóa khỏi danh sách du lịch, vì không ai muốn đánh cược mạng sống chỉ để chụp vài tấm hình sống ảo. Đây chính là mặt tối ở Campuchia, những video họ không bao giờ muốn thế giới biết. Các bạn hãy cùng thế giới hôm nay khám phá nhé! Băng nhóm 14K thống trị Campuchia. Nhiều người có lẽ đã quá quen thuộc với cái tên Hội Tam Hoàng, tổ chức tội phạm khét tiếng của Trung Quốc trong vô số bộ phim và tài liệu. Thế nhưng, không phải ai cũng biết đến một nhánh băng đảng quyền lực và mang rõ bận nhất của tổ chức này, băng nhóm 14K, tên gọi đầy đủ là 14K Triad. 14K không phải là một băng nhóm bình thường, mà là băng đảng lớn nhất và nguy hiểm nhất trong tứ đại hắc bang của Hội Tam Hoàng, sánh ngang với Sun Yeon, 18K và Wo Sing Wo. Với mạng lưới trải dài khắp Hồng Kông, Macau, Trung Quốc đại lục, rồi lan sang Đông Nam Á như Thái Lan, Myanmar và đặc biệt là Campuchia, 14K được xem như đế chế tội phạm hoạt động trên quy mô toàn cầu. Đứng sau đế chế tàn bạo ấy chính là Wang Kuk Koi, biệt danh ranh gãy, gương mặt khiến cả FBI và Interpol đưa vào danh sách trừng phạt quốc tế. Những năm 90, chỉ cần nghe đến cái tên này, cả Macau đã lạnh gáy. Hắn từng ra lệnh đánh bom cả nhà cảnh sát trưởng Macau chỉ vì không chịu bắt tay làm ăn, biến thành phố hoa lệ thành chiến trường đẫm máu giữa chính quyền và băng đảng. Năm 1999, ranh gãy bị bắt và bỏ tù, nhưng đó chỉ là sự im lặng trước cơn bão. Có thể bạn không biết, từ những năm 2012, nhiều băng nhóm xã hội đen Trung Quốc từng qua Việt Nam và thành lập nhiều nhóm lừa đảo xuyên quốc gia núp bóng các công ty, sử dụng các công nghệ tiên tiến thời đó như Voice IP, bộ đàm. Nhưng tất cả đều bị cảnh sát triệt phá và gần như không có cơ hội phát triển. Các đối tượng dần chuyển sang vùng đất dễ thao túng hơn, đó là Campuchia. Sihanoukville, thành phố cảng từng yên bình, bị biến thành thiên đường tội phạm dưới tay 14K. Casino mọc lên san sát, phía sau ánh đèn neon là những sới bạc, mua bán người, rửa tiền và tra tấn lao động. Hàng trăm scam compound, khu trại lừa đảo công nghệ cao được dựng lên, nơi con người bị biến thành công cụ kiếm tiền, sống không bằng chết. Để tránh bị Mỹ và châu Âu sờ gáy, ranh gãy âm thầm rút vào bóng tối, trao vai trò điều hành công khai cho đàn em thân tiếng Genji. Nhưng ai cũng hiểu, mọi dòng tiền, mọi phi vụ tại 14K đều trải qua cái gật đầu của ranh gãy. Hiện hắn cùng khối tài sản hơn 15 tỷ đô đang bị Mỹ và nhiều quốc gia truy lùng, phong tỏa, nhưng quyền lực của 14K ở Campuchia thì vẫn như con quái vật chưa chịu ngủ yên. Các trại lao động cưỡng bức. Ngày nay, hiếm có quốc gia nào mà nạn buôn người, bắt giữ và chuộc người lại diễn ra công khai và trắng trợn như ở Campuchia. Em hẹn với quản lý là 5 giờ anh tới chỗ công ty em làm, anh chuộc em được không? Dạ. Báo với quản lý nha, trong hôm nay nha, 5 giờ chiều. Ok, 4.000 anh chuẩn bị. Dạ. Mọi người thấy không? Tại đây, xuất hiện hàng trăm tòa nhà kiên cố gọi là scam compound, hiểu đơn giản là các khu trại lừa đảo công nghệ cao. Bên trong đó là cả một hệ thống tội phạm, lừa đảo tiền điện tử, tống tiền, buôn người, cưỡng bức lao động. Những nơi này được xây dựng như pháo đài, bao quanh bằng tường cao, thép gai, camera cảm biến, vũ trang bảo vệ, không khác gì các nhà tù tư nhân trong lòng một quốc gia có chủ quyền. Điều đáng sợ là ngay cả quan chức địa phương cũng không dám kiểm tra, không dám chạm vào những khu vực này. Người dân gọi chúng là vùng xám, nơi luật pháp không tồn tại, chỉ có luật của băng đảng. Mỗi ngày đều có những vụ thương lượng chuộc người, bỏ tiền để giải cứu con cháu khỏi các tòa nhà này.
Ai trốn bị bắn, ai chống lệnh bị tra tấn, bỏ đói hoặc bán sang nơi khác. Một khi đã bị lừa hoặc bán vào đây, gần như không có đường thoát. Chỉ có hai lựa chọn, hoặc ngoan ngoãn ngồi trước máy tính lừa đảo người khác kiếm tiền cho chủ, hoặc chờ gia đình đem hàng chục ngàn đô la đến chuộc mạng sống. Trên bản đồ Campuchia, hàng trăm tòa nhà như vậy vẫn đang sáng đèn mỗi đêm, hoạt động rầm rộ. Và điều đáng buồn nhất là chính phủ gần như im lặng, mặc cho một đế chế tội phạm vận hành công khai ngay giữa đời thực. Tham nhũng và đồng lõa của chính quyền ở cấp cao. Thời điểm tháng 6 2023, VTV9 từng có một phóng sự điều tra khiến ai xem cũng rợn tóc gáy. Phóng viên Việt Nam lặn lội sang tận khu tự trị để chuộc người. Khi họ đến tận đồn cảnh sát nước bạn để nhờ giúp đỡ, nhưng thay vì nhận được sự hỗ trợ, họ lại nhận về câu nói xanh rờn: đánh chó cũng phải nhìn mặt chủ. Hẳn là các bạn cũng đoán được chó là ai và chủ là ai. Hàng tuần đều phải đi, nhưng kết quả thì rất hạn chế do rất nhiều nguyên nhân, trong đó có những cái nguyên nhân có thể nói là khá tệ. Khi công lý không nằm trong tòa án mà nằm trong túi áo vest của kẻ quyền thế, thì đừng nói là dân thường, ngay cả những người có chức vụ quyền hạn dám lên tiếng cũng có thể bay màu chỉ sau một cuộc điện thoại. Khi nói đến đế chế tội phạm lừa đảo ở Campuchia, không thể không nhắc đến cái tên Trần Trí, Chenji. Dù chỉ là một tay chân đáng tin trong mạng lưới của băng đảng 14K, Chenji lại sở hữu khối tài sản khiến cả thế giới phải sững sờ. Khi Mỹ và Liên minh châu Âu vào cuộc điều tra, các tài khoản, bất động sản và công ty đứng tên hắn bị phong tỏa với giá trị lên tới hàng tỷ đô. Tiền đó từ đâu ra? Không phải từ kinh doanh hợp pháp, mà là từ các trại lao động cưỡng bức, mua bán người, lừa đảo trực tuyến, casino và sòng bạc trá hình khắp Campuchia. Trần Trí được cho là người đứng sau hoặc có cổ phần trong ngân hàng lớn nhất Campuchia, nắm quyền kiểm soát luồng tiền ra vào các khu vực scam compounds. Ở Sihanoukville, trước khi bị phanh phui, hắn khéo léo khoác lên mình chiếc áo của nhà từ thiện và doanh nhân yêu nước, tài trợ bệnh viện, trường học, quyên góp thiên tai. Và đặc biệt là rất thân thiết với gia đình cựu Thủ tướng Hun Sen, xuất hiện bên cạnh các chính khách cấp cao như một cố vấn đáng kính. Nhưng đằng sau lớp mặt nạ ấy là sự thật tàn nhẫn. Báo cáo của Bộ Ngoại giao Mỹ ghi rõ, tham nhũng và sự tiếp tay của quan chức, bao gồm cả quan chức cấp cao trong tội phạm buôn người tại Campuchia, là phổ biến và mang tính hệ thống. Ở Campuchia, tham nhũng len lỏi từ bệnh viện, giao thông, đất đai, xây dựng cho đến hoạt động doanh nghiệp, nơi hối lộ gần như là văn hóa bắt buộc. Và nhờ hệ thống ấy, những nhân vật như Trần Trí và 14K mới có thể dựng nên cả một đế chế tội phạm trong bóng tối nhưng hoạt động giữa ban ngày. Cha truyền con nối. Nhắc đến Campuchia mà không nói đến gia tộc Hun Sen thì bức tranh quyền lực sẽ không bao giờ trọn vẹn. Đây là gia đình được xem như vùng cấm của chính trị, nơi quyền lực không chỉ được trao qua lá phiếu mà được truyền qua huyết thống. Hun Sen từng tuyên bố đầy thách thức trước phe đối lập: muốn nắm quyền ư? Vậy thì chờ kiếp sau. Một câu nói tưởng đùa nhưng phản ánh chính xác thực tế chính trị nơi đây. Quyền lực không đơn thuần về nhân dân mà thuộc về một dòng họ. Năm 2023, Hun Sen chính thức rút lui khỏi ghế thủ tướng sau gần 4 thập kỷ, nhưng không phải để trao quyền cho dân mà là trao cho con trai Hun Manet. Con út Hun Mani thì giữ vị trí bộ trưởng, kiêm phó thủ tướng. Các thành viên trong gia đình Hun nắm quân đội, cảnh sát, kinh tế, truyền thông và hệ thống doanh nghiệp nhà nước. Người dân Campuchia có bầu cử, nhưng nhiều chuyên gia quốc tế gọi đó là bầu cử không có cạnh tranh thực sự và không minh bạch. Các phe đối lập dù tồn tại nhưng không tồn tại được lâu. Đảng Cứu quốc Campuchia CNRP của Sam Rainsy bị giải tán năm 2017. Toàn bộ ban lãnh đạo bị cấm hoạt động chính trị. Đảng Ánh Nến được coi là ánh sáng cuối cùng của dân chủ cũng bị loại khỏi danh sách tranh cử, còn người lãnh đạo phải sống lưu vong ở nước ngoài. Những ai dám thách thức gia đình Hun thường chỉ có hai kết cục: im lặng hoặc biến mất. Trong khi đó, gia tộc Hun Sen được cho là kiểm soát gần 70% nền kinh tế Campuchia, từ đất đai, khai thác tài nguyên, viễn thông đến ngân hàng và casino. Giàu có, quyền lực và được bảo vệ bởi hệ thống chính trị quân sự vững như thép.
Ở Campuchia, chính trị không chỉ là đảng phái, mà là gia tộc, là di sản quyền lực truyền đời. Tự do báo chí và quyền con người bị siết chặt. Tự do ngôn luận và báo chí ở Campuchia gần như bị bóp nghẹt. Những ai cầm bút, cầm máy quay để nói lên sự thật về tham nhũng, scam compounds hay buôn người đều trở thành mục tiêu bị theo dõi, đe dọa hoặc bắt giữ. Nhiều tờ báo độc lập bị rút giấy phép chỉ vì đăng thông tin ảnh hưởng uy tín quốc gia. Những phóng viên dám điều tra các khu scam, casino của 14K hoặc quan hệ giữa tội phạm và giới chức chính quyền hầu hết đều bị cáo buộc kích động thù hằn hoặc xuyên tạc nhà nước. Điển hình như Matt Dara, nhà báo từng đạt giải thưởng quốc tế vì dấn thân điều tra vào các trại lừa đảo và tội phạm công nghệ tại Sihanoukville, đã bị chính quyền bắt giữ và cáo buộc kích động, gây rối an ninh xã hội. Không chỉ một mình ông, hàng chục nhà báo, blogger, nhà hoạt động xã hội khác cũng chịu chung số phận chỉ vì họ đứng về phía sự thật. Trong một môi trường mà quyền đối lập, tự do báo chí và quyền con người bị hạn chế, tội phạm, tham nhũng và lạm quyền có đất để sinh sôi mạnh mẽ. Khi không ai được phép giám sát, không ai được quyền chất vấn chính quyền, thì bóng tối sẽ mặc sức lan rộng. Campuchia không thiếu những người dũng cảm, họ chỉ thiếu một hệ thống bảo vệ sự thật. Gia tộc Hun Sen giàu có, nhưng người dân nghèo khó. Ở Campuchia, trong khi gia tộc Hun Sen sở hữu khối tài sản khổng lồ, kiểm soát gần như 70% nền kinh tế đất nước, biệt thự, đất vàng, cổ phần trong ngân hàng, viễn thông, casino, bất động sản, tất cả nằm trong tay một dòng họ. Thì ở các vùng nông thôn, một bộ phận thanh niên không còn lựa chọn nào khác ngoài việc bước vào thế giới tăm tối của casino, buôn người, băng đảng hoặc các đường dây lừa đảo mạng. Không phải vì họ muốn trở thành tội phạm, mà đơn giản vì họ không có lựa chọn để sống. Nhiều gia đình nghèo nhìn thấy con cái rời quê, tưởng rằng lên thành phố kiếm tiền, nhưng thực chất họ bị bán vào các scam compounds, bị ép phải ngồi trước màn hình máy tính lừa đảo người khác, hoặc lao động như nô lệ. Một số khác tự nguyện tham gia đường dây đánh bạc, bảo kê, rửa tiền, vì đó là cách duy nhất để thoát khỏi nghèo đói, dù biết đây là con đường không có đường lui. Thực tế đau lòng là ở nhiều nơi, cha mẹ từng làm trong casino, băng đảng hoặc các hoạt động ngầm, và giờ đến lượt con cái tiếp xúc, bước vào vòng xoáy ấy. Cả một thế hệ bị mắc kẹt không phải vì họ xấu, mà vì xã hội không cho họ cơ hội để tốt. Đó là thực trạng ít người nhắc tới, nhưng đang âm ỉ, tồn tại giữa lòng Campuchia. Khi nghèo đói và bất công trở thành truyền thống, thì tội phạm lại trở thành nghề nghiệp được kế thừa. Cảm ơn các bạn đã xem video. Mặt tối nào ở Campuchia theo bạn là đáng sợ nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!